Lần đầu tiên gặp nhau mà nhìn nhau hơi bị lâu, lại nhìn đôi mắt một câu làm nhịp tim hơi bị đau. Từ lâu không gặp ai mà gặp được anh đẹp trai, biết ngay mà. Thật chẳng biết từ đâu hai cục năm trăm gặp nhau một điều.